Rạng sáng ngày 17 tháng 1 năm 1991, các trực thăng Apache thuộc sư đoàn dù 101 lợi dụng màn đêm cất cánh, chuẩn bị thâm nhập vào Iraq. Họ buộc phải phá hủy trạm radar tiền tuyến của Iraq trước 3 giờ sáng, nhằm ngăn đối phương kịp thời phát hiện và cảnh báo sớm. Trực thăng nhanh chóng cất cánh, giữ độ cao bay khoảng 20 mét để tránh bị radar phát hiện. Tất cả đèn định vị đều tắt, vô tuyến duy trì im lặng. Sau hơn 2 giờ bay, họ đến gần mục tiêu. Dưới đây là những thước phim thật sự trong quá trình tác chiến. 4 chiếc Apache đồng loạt khai hỏa, phóng tên lửa Hellfire. Sau 10 giây bay, tên lửa chính xác đánh trúng mục tiêu, rồi tiếp tục phóng rocket tạo hỏa lực dồn dập. Cuối cùng, dùng pháo 30mm kết liễu. Hoàn thành nhiệm vụ, các Apache trở về an toàn, mở ra một hành lang trên không dài 30 km. 5 phút sau, 2 chiếc máy bay tác chiến điện tử EF-111 có trang bị radar bám địa hình, dẫn đầu 22 chiếc F-15E tấn công sân bay phía tây Iraq, phá hủy số ít máy bay mà Iraq còn lại. Đến 3 giờ sáng, 10 chiếc F-117 tàng hình dưới sự bảo vệ của 3 chiếc EF-111 đã oanh tạc sở chỉ huy quân đội Iraq. Đồng thời, tên lửa hành trình Tomahawk từ Hải quân Mỹ cũng chính xác đánh trúng các mục tiêu trọng yếu. Trong nhiều giờ tiếp theo, hơn 900 máy bay liên quân xuất kích, tấn công hầu hết các mục tiêu trên lãnh thổ Iraq, trung tâm chỉ huy phòng không Baghdad, trạm điện thoại chính, tòa nhà chính phủ, đài truyền hình, sân bay, dinh tổng thống, cơ sở quân sự, tuyến thông tin liên lạc, căn cứ hậu cần, kho nhiên liệu, nhà máy điện và các xưởng công nghiệp quân sự. Lực lượng Iraq bị tàn phá nặng nề dưới các đợt không kích quy mô lớn. Từ đây, chiến dịch bão táp sa mạc chính thức mở màn. Chào mừng đến với Beam and Mer Military, nơi tập trung vào những trận đánh nổi tiếng. Hôm nay, chúng ta cùng nói về chiến tranh vùng vịnh, phần 3, chiến dịch bão táp sa mạc. Trên bầu trời Baghdad, những loạt hỏa lực phòng không dữ dội chiếu sáng cả đêm. Khả năng nhiễu điện tử mạnh mẽ của quân đội Mỹ khiến radar Iraq hoàn toàn mù lòa, nên người Iraq gần như mang ra mọi thứ có thể bắn lên trời. Tổng cộng hơn 3.000 khẩu pháo cao xạ và hơn 60 tổ hợp tên lửa phòng không. Binh lính Iraq thậm chí không rõ mình đang bắn vào cái gì. Nói gọn là cứ bắn lên trời. Lệnh từ Tổng hành dinh là bố trí hỏa lực dày đặc để khiến máy bay liên quân không dám tiếp cận Baghdad một cách liều lĩnh. Các phi công tham gia chiến dịch đêm đó hồi tưởng rằng bầu trời phía trên Baghdad giống như địa ngục trần gian. Khi tôi đang bay, chiếc máy bay thực sự bị chao đảo bởi những loạt đạn pháo phòng không nổ xung quanh. Nhìn lại thì cảm giác giống hệt như trong một bộ phim Thế chiến II, nơi các phi công ngồi trong buồng lái B-29 và bị rung lắc dữ dội khi bay qua bầu trời Dresden. Hỏa lực của Iraq tuy dữ dội, nhưng kiểu bắn loạn xạ thành màn đạn như vậy đối với những máy bay hiện đại của Liên quân chẳng khác nào dùng đại bác bắn muỗi. Đêm đó, Liên quân tổng cộng xuất kích hơn 2.000 lượt, tấn công trên 200 mục tiêu. Chỉ có một phi công Mỹ không may hy sinh. Chiến dịch bão táp sa mạc đã tạo nên một cột mốc mới trong lịch sử chiến tranh. Lần đầu tiên thế giới chứng kiến hỏa lực chính xác quy mô lớn. Đây cũng là lần đầu tiên chiến tranh được truyền hình trực tiếp trên toàn cầu. Nhờ đội ngũ phóng viên tiền tuyến của CNN tại Iraq, tiến trình chiến dịch được cập nhật ngay lập tức cho khán giả khắp thế giới. Thậm chí, Tổng thống George H.W. Bush cũng theo dõi tình hình từ Nhà Trắng qua CNN. Đây là truyền hình trực tiếp thực sự, không có diễn tập, không có chuẩn bị trước, và toàn thế giới đều dõi theo từng hành động của quân đội Mỹ. Những cảnh quay đầu tiên từ tiền tuyến, không còn nghi ngờ gì nữa, đã khiến người Mỹ dâng trào niềm tự hào. Bóng ma hiếu chiến ẩn sâu trong lòng họ cũng dần lắng xuống. Chiến dịch đêm đó thắng lợi vang dội, quân đội Mỹ coi như thở phào nhẹ nhõm. Tiếp theo, họ có thể triển khai kế hoạch không chiến một cách ổn định. Liên quân đã lập một danh sách các mục tiêu ở Iraq theo thứ tự quan trọng. Việc cần làm bây giờ là lần lượt tiêu diệt chúng từ trên không. Ở Baghdad, Saddam luẩn quẩn chuyển giữa vài căn nhà an toàn. Đêm đó, FL-7 đã phá nát cung điện ven hồ của ông ta. Mục tiêu của chúng tôi là cắt đứt khả năng ông ta liên lạc với các lực lượng tiền tuyến. Và nếu điều đó đồng nghĩa với việc phải tiêu diệt ông ta, thì đành vậy. Saddam thoát nạn nhưng rối loạn hoàn toàn.
Những đợt oanh tạc vào Baghdad của liên quân dữ dội hơn ông ta tưởng rất nhiều, nên ông phải nhanh chóng nghĩ ra biện pháp làm chậm thế trận. Tốt nhất là làm tan rã liên minh giữa các nước Ả Rập và các nước phương Tây. Sau khi kết thúc ngày hành động đầu tiên, Saddam triệu tập các cố vấn quân sự. Sau thảo luận, ông quyết định phóng những tên lửa Scud ẩn trong sa mạc nhắm vào Israel. Ngày 18 tháng 1, thành phố lớn nhất của Israel, Tel Aviv, bị trúng đòn. Toan tính của Saddam tỏ ra khôn khéo. Nếu Israel quyết định trả thù và tham chiến, các nước Ả Rập trong liên minh có khả năng sẽ rút lui. Họ khó có thể cùng sát cánh với Israel. Để giữ được sự ủng hộ của các nước Ả Rập, liên minh có thể tan rã và cuộc chiến sẽ biến đổi. Không lâu sau, hàng loạt tên lửa Scud rơi xuống lãnh thổ Israel. Đối mặt với các vụ tấn công, phản ứng của Israel rất nhanh. Họ lập tức kích hoạt tình trạng khẩn cấp và xuất kích hơn 60 máy bay chiến đấu. Hệ thống báo động cho thấy cả máy bay ném bom của Iraq cũng đang hướng về Israel. Đến lúc này, không ai biết chính quyền Israel sẽ phản ứng thế nào. Để ổn định tình hình, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Dick Cheney đã nhanh chóng gọi điện đến Tel Aviv. Hãy thử tưởng tượng một tổng thống Mỹ ngồi yên lặng khi tên lửa rơi xuống lãnh thổ Hoa Kỳ rồi nói, chúng ta sẽ không làm gì cả. Đó là một lập trường chính trị không thể chấp nhận được đối với bất kỳ chính phủ nào. Sau khi hứng chịu đòn tấn công, phía Israel đã chuẩn bị cho tình huống xấu nhất. Quân đội tuyên bố rằng trong các mảnh vỡ tên lửa có thể chứa thành phần khí độc thần kinh. Cả đất nước chìm trong hoang mang. Mặt nạ phòng độc trở thành vật dụng phổ biến. Thậm chí, ngay cả phóng viên CNN khi phỏng vấn Netanyahu cũng phải đeo mặt nạ phòng độc. Tôi phải nói rằng đây đúng là cái cách kỳ lạ nhất để tiến hành một cuộc phỏng vấn với... May mắn là cuối cùng, trong 8 quả tên lửa Scud bắn trúng Israel không có đầu đạn hóa học. Baghdad cho rằng nếu sử dụng vũ khí hóa học, rất có thể sẽ bị Israel trả đũa bằng vũ khí hạt nhân. Dù không có vũ khí hóa học, nhưng hành động khiêu khích này đã đẩy Israel tới ngưỡng chịu đựng. Quân đội nước này đã sẵn sàng phản kích, chỉ còn đang bàn phương án và thời điểm. Quyết định chuyển giao quyền chỉ huy nằm trong tay Thủ tướng Israel Yitzhak Sami. Ông và Tổng thống George S.W. Bush không quá thân thiết. Bush đã gọi điện khuyên Sami đừng dùng hành động quân sự, vì nếu Israel tham chiến, liên minh chống Iraq sẽ có nguy cơ tan rã. Sami đáp lại rất cứng rắn, giận dữ nói, nếu Mỹ không thể ngăn những quả Scud, thì không quân Israel có thể làm được. Cuộc trao đổi giữa hai người thẳng thắn, không có nghi thức chính trị. Cuối cùng, Israel đã đồng ý với yêu cầu của Mỹ. Tôi nghĩ trong những tình huống như vậy thì không thể chơi chữ được. Đây không phải là lúc để ngoại giao, để tranh luận hay bàn bạc. Và tôi đã giải thích với ông ấy rằng điều đó rất khó, bởi vì ông là Tổng thống, và tôi thì không biết ngày mai sẽ mang đến điều gì. Nhưng ngay lúc này, chúng tôi sẽ hành động cho phù hợp, đúng theo bối cảnh, đúng theo khái niệm mà ông nêu. Sau khi đạt được thỏa thuận thành công, việc phá hủy các tên lửa Scud gần Iraq đã trở thành nhiệm vụ hàng đầu của Mỹ. Chúng tôi sẽ gia tăng mạnh mẽ chiến dịch truy tìm, tiêu diệt quy mô lớn nhất từng thực hiện trong khu vực này. Tôi hy vọng điều đó sẽ trấn an người dân Israel. Thế nhưng, trước quyết định của Tổng thống, giới quân sự lại không đồng tình. Họ cho rằng đó hoàn toàn là sự chi phối bởi yếu tố chính trị và không nên coi các tên lửa Scud là mục tiêu hàng đầu. Như tôi đã nói với ông trước đây, tôi cho rằng các tên lửa Scud hoàn toàn không có ý nghĩa về mặt quân sự. Schwarzkopf cho rằng nên sử dụng không quân để tấn công các mục tiêu trọng yếu của Iraq, chứ không nên dùng nó để xoa dịu Israel. Như các bạn biết, tổng số lần phóng Scud đã lên tới 50. Ở Israel chưa từng có ai thiệt mạng vì tên lửa Scud. Có một số người chết do đeo mặt nạ phòng độc sai cách, nhưng chưa có ai chết trực tiếp vì tên lửa Scud. Mặc dù những quả tên lửa Scud không gây ra thiệt hại thực chất nào, nhưng Nhà Trắng vẫn cho rằng việc giữ cho Israel đứng ngoài cuộc xung đột là điều tối quan trọng.
Bộ trưởng Quốc phòng Cheney đã bác bỏ đề xuất của tướng Skokov và không quân Mỹ lập tức bắt đầu cuộc truy lùng trên sa mạc mênh mông của Iraq để tìm các bệ phóng Scud tiềm tàng. Tuy nhiên, do phía Iraq thường xuyên di chuyển trận địa, việc tìm kiếm chẳng khác nào mò kim đáy bể. Phải mất nửa tháng, không quân Mỹ mới đạt được chút tiến triển. Ngay sau đó, họ công bố đoạn băng hình. Các phi công Mỹ đã phát hiện một khu vực tập trung hơn chục bệ phóng Scud, rồi trút xuống loạt bom dẫn đường bằng laser, phá hủy toàn bộ chỉ trong một đòn. Điều này ít nhất cũng giúp Israel phần nào yên tâm. Thế nhưng, điều thú vị là sau đó, CIA tiết lộ những chiếc xe bị phá hủy đó hoàn toàn không phải bệ phóng Scud. Các nhà phân tích CIA xem đoạn băng rồi thốt lên: ôi trời, đó chỉ là xe chở dầu. Ở nơi khác, thậm chí còn có nghi ngờ rằng đó là xe chở sữa. Nhưng đối với công chúng Mỹ, những chiếc xe ấy vẫn được coi là bệ phóng Scud và họ chẳng bao giờ được nghe một sự thật khác. Đơn vị đặc nhiệm không quân Hoàng gia Anh SAS đã thâm nhập sâu vào nội địa Iraq để thực hiện nhiệm vụ. Thực tế chứng minh rằng, dù công nghệ có tiên tiến đến đâu, cũng không thể hoàn toàn thay thế đôi mắt con người. Là lực lượng đặc nhiệm đầu tiên trên thế giới, SAS dày dạn kinh nghiệm trận mạc. Ngay từ chiến tranh thế giới thứ hai, họ đã từng hoạt động phía sau phòng tuyến kẻ thù ở Bắc Phi, giao chiến với quân đội của Roman và ẩn mình tài tình trong sa mạc. Lần này, SAS tiếp tục phát huy sở trường. Họ phá hủy các trạm radar, bệ phóng tên lửa, tháp thông tin cùng nhiều cơ sở quan trọng của Iraq. Tác chiến thần sốc, bí ẩn như những bóng ma, SAS khiến đối phương không sao lần ra dấu vết. Thông thường, họ tuần tra tại vùng sa mạc Iraq gần biên giới Israel, nơi được gọi là hành lang Scud. Và kể từ khi SAS xuất hiện, chỉ trong vòng 2 ngày, không còn một quả tên lửa Scud nào được phóng đi từ khu vực này nữa. Ngày 4 tháng 2, một đội quân của chúng tôi đã chạm trán với một tổ hợp Scud. Chúng tôi đã phá hủy được một bệ phóng. Trận đánh kéo dài khoảng 4 tiếng rưỡi. Một sĩ quan trẻ cuối cùng đã gọi F-15 đến để xử lý các mục tiêu còn lại. Khu vực đó có cả lực lượng của ta. Những xe thiết giáp đang đứng ngoài trời, cách khoảng 500 mét về phía bắc và tây so với mục tiêu ban đầu. Mục tiêu gốc vốn là các bệ phóng tên lửa. Giờ thì bom đã thả, ánh lửa bùng lên, bom tiếp tục rơi, bom tiếp tục rơi. Mặc dù lực lượng đặc nhiệm SAS hoạt động vô cùng hiệu quả, nhưng họ chỉ có thể kiểm soát được những khu vực gần biên giới Israel. Để đối phó, phía Iraq nhanh chóng chuyển các bệ phóng Scud vào sâu trong nội địa, rồi liên tục phóng tên lửa sang Israel và Saudi Arabia. Ngay lập tức, Mỹ triển khai hàng loạt tổ hợp Patriot để bảo vệ các khu vực này. Trên bầu trời Tel Aviv và Riyadh, những màn đối đầu quyết liệt giữa Patriot và Scud chính thức bắt đầu. Mỗi lần đánh chặn thành công, bầu trời lại rực sáng bởi vô số mảnh vỡ, chẳng khác nào một màn pháo hoa khổng lồ. Theo lời Tổng thống George H.W. Bush, hiệu quả đánh chặn của Patriot vẫn được coi là khá xuất sắc. Patriot đã đạt thành tích 41 trên 42. Trong tổng số 42 quả Scud bị tấn công, thì 41 quả bị đánh chặn. Tôi coi đó là một niềm vinh dự khi có mặt tại Raytheon, nơi những người đàn ông và phụ nữ đã chế tạo nên kẻ săn Scud. Chúng ta thực sự vô cùng tự hào. Những lời khoe khoang của Tổng thống Bush cha nghe thì hoành tráng, nhưng phía Israel lại cho rằng đó chỉ là lối nói phóng đại. Bởi lẽ, hễ mỗi lần một quả Patriot nổ gần khu vực Scud, chính phủ Mỹ liền tuyên bố đó là một vụ đánh chặn thành công. Trên thực tế, quân đội Israel đã tiến hành thống kê riêng về tỷ lệ đánh chặn. Nhưng để tránh gây ra nỗi hoang mang trong dư luận, họ đã quyết định không bao giờ công bố kết quả ấy. Khi tôi gặp Tổng thống Bush, chúng tôi đã tranh luận khá gay gắt vì ông ấy tin chắc rằng Patriot đã làm một công việc tuyệt vời. Tôi nói với ông rằng, trong điều kiện tốt nhất, tỷ lệ đánh chặn có lẽ chỉ khoảng 20%. Nói cách khác, trong 10 quả Scud thì Patriot may ra mới chặn được 2 quả. Nhưng nhìn lại, tôi đã còn nói quá. Tôi nghĩ rằng thực ra có lẽ không một quả Scud nào bị Patriot đánh chặn thành công. Vấn đề của Patriot nằm ở chỗ, khi tên lửa Scud tái nhập khí quyển, toàn bộ thân đạn đã vỡ thành nhiều mảnh. Lúc này, Patriot không chỉ phải đối mặt với đầu đạn, mà còn với thùng nhiên liệu và vô số mảnh vỡ bay lẫn trong không trung.
Nếu hệ thống có thể khóa chính xác vào đầu đạn, việc đánh chặn gần như chắc chắn thành công. Nhưng trong tình huống bị nhiễu loạn bởi những mục tiêu giả, độ chính xác lại sụt giảm nghiêm trọng. Trên chiến trường, sự chính xác chính là chìa khóa của chiến thắng. Trong đời sống, sự chính xác thậm chí còn gắn liền với sinh mạng con người. Và ở khía cạnh này, Patriot tỏ ra thua kém. Phải đến tận khi chiến tranh vùng vịnh kết thúc, Lầu Năm Góc mới công khai thừa nhận những thiếu sót của hệ thống này. Tổng kết lại, âm mưu của Saddam nhằm kéo Israel trực tiếp bước vào cuộc chiến thông qua các đòn tấn công Scud đã thất bại. Mặc dù phải đối diện với nhiều rủi ro, Israel vẫn giữ vững lập trường, kiên quyết đứng ngoài cuộc chiến. Quay trở lại với chiến dịch bão táp sa mạc. Sau khi phá hủy phần lớn hệ thống phòng không của Iraq, Liên quân cuối cùng đã có thể tiến hành những cuộc không kích quy mô lớn ngay giữa ban ngày. Trọng tâm chiến dịch không thay đổi. Họ vẫn muốn dùng bom đạn để giành chiến thắng quyết định, tập trung đánh phá các cơ sở kỹ thuật và hạ tầng trọng yếu của Iraq. Trong khi đó, lực lượng Iraq đang chiếm đóng Kuwait lại tạm thời bị bỏ qua. Chỉ trong tuần lễ đầu tiên, trung bình mỗi ngày, Liên quân xuất kích tới hơn 2.500 phi vụ. Dưới cường độ oanh tạc khủng khiếp ấy, Baghdad bị đánh cho tan hoang, chỉ còn lại những bức tường đổ nát và những mảnh bê tông vụn vỡ. Thế nhưng, thái độ của Saddam không hề thay đổi. Ông ta quyết tâm phải chịu đựng qua cơn bão lửa. Liên quân đã thực hiện hơn 260 đợt tấn công nhắm vào những nơi nghi ngờ Saddam có thể ẩn náu, nhưng không một lần thành công. Saddam luôn cực kỳ thận trọng. Ông ngủ tại các tư dinh và thay đổi chỗ ở mỗi đêm. Truyền hình Iraq thậm chí còn công khai phát sóng hình ảnh Saddam ngồi trong một chiếc xe nhà lưu động Winnebago sản xuất tại Mỹ. Liên quân đã nhiều lần tìm cách tiêu diệt ông ta bằng cách nhắm vào chiếc xe này, nhưng lần nào Saddam cũng may mắn thoát hiểm. Lần chúng tôi suýt bắt được hắn nhất là khi nhận được tin báo có một đoàn xe rất lớn đang di chuyển trong đêm. Chúng tôi lập tức tấn công đoàn xe đó. Theo như tôi được biết, chúng tôi đã đánh trúng chiếc xe phía trước và chiếc phía sau xe của hắn, giết chết toàn bộ vệ sĩ bên trong, nhưng lại không hề chạm được đến hắn. Sau khoảng một tuần triển khai chiến dịch bão táp sa mạc, Iraq để kéo giãn tình thế đã mở van các đường ống dẫn dầu từ Kuwait xả một lượng lớn dầu ra biển. Hành động này đe dọa nghiêm trọng các nhà máy khử mặn và vùng biển của Saudi Arabia. Không có gì ngạc nhiên, Liên quân đáp trả bằng các cuộc không kích dữ dội hơn và các đường ống dầu liên quan lập tức bị phá hủy. Trong mắt Saddam, chiến tranh đã thực sự bùng nổ và ông biết nếu cứ cố thủ thì không thể kéo dài lâu. Ý đồ của ông là nhanh chóng gây tổn thất cho quân đội Hoa Kỳ. Chỉ cần ngày càng có binh sĩ Mỹ thiệt mạng, phong trào phản chiến trong nước sẽ mạnh lên, sự ủng hộ của công chúng sẽ suy yếu và cuộc chiến có thể chấm dứt. Vấn đề là, lúc đó người Mỹ chủ yếu chỉ tiến hành không kích từ trên không, ít triển khai tấn công bộ binh, nên số thương vong của binh sĩ Mỹ rất ít. Saddam nghĩ, nếu các ông không đánh ta, ta sẽ đánh các ông, phải khiến người Mỹ chịu thêm tổn thất. Ông thậm chí tính tới việc bắt hàng nghìn binh lính liên quân làm tù binh để khiến liên quân e dè. Bị thôi thúc bởi ý nghĩ ấy, Saddam ngày càng quyết liệt. Ông ra lệnh cho lực lượng Iraq vào tối 28 tháng 1 xuất phát từ phía nam Kuwait, xâm nhập vào thị trấn biên giới Saudi Al-Kafazi, muốn đối đầu trực tiếp với liên quân để khiến người Mỹ chịu khổ. Tuy nhiên, cùng buổi chiều hôm đó, Thủy quân lục chiến Mỹ đã điều máy bay không người lái đi trinh sát vùng biên giới phía nam Kuwait. Sau đây là những hình ảnh do máy bay cung cấp. Lúc 22 giờ 53 phút, đoàn xe băng qua điểm kiểm soát. Trinh sát phát hiện mục tiêu và tình hình lập tức trở nên cực kỳ căng thẳng. Tiến quân của quân đội Iraq đã bị máy bay không người lái Mỹ ghi hình toàn bộ. Không thể có bằng chứng nào rõ ràng hơn thế. Tuy nhiên, do thời tiết xấu trong đêm hôm đó, không quân Mỹ không lập tức tấn công đoàn xe, nên quân Iraq dễ dàng tiến vào thị trấn Khafji. Nhưng khác xa với những gì Saddam mong đợi về một trận đối đầu trực diện, Khafji thực chất đã được sơ tán từ trước. Ngoài hai toán trinh sát nhỏ ẩn nấp trong thành phố, không còn bất kỳ đơn vị nào đồn trú tại đây. Đêm đó, chính quyền Baghdad tuyên bố đã giải phóng Khafji
Nhưng chỉ một ngày sau, họ lập tức hứng chịu mưa pháo dữ dội từ phía Mỹ. Các toán trinh sát ẩn trên mái nhà liên tục gửi tọa độ qua vô tuyến, giúp pháo binh Mỹ bắn chính xác vào các vị trí của Iraq. Sau một ngày oanh tạc, quân đội Saudi được lệnh tiến vào và dễ dàng chiếm lại Khabji. Trong khi đó, để cứu nguy, Iraq điều thêm 2 sư đoàn lớn tiến về Khabji. Lần này, không quân liên quân tung ra phi đội A-10 Thần Sấm và AC-130 pháo đài bay để chặn đánh. Vừa đến khu vực mục tiêu, họ đã vấp phải hỏa lực phòng không dày đặc, nhưng các khẩu đội nhanh chóng bị tiêu diệt dưới làn đạn chính xác từ chiến không. Khi lá chắn phòng không bị bẻ gãy, các đoàn xe Iraq trở thành mục tiêu dễ dàng. Chỉ trong vòng 1 giờ, cả đội hình cơ giới đã bị chặn đứng. Liên quân huy động tới 140 phi vụ không kích trong suốt một ngày, hủy diệt 357 xe tăng, 147 xe bọc thép chở quân và 89 khẩu pháo. Một cựu binh Iraq từng tham chiến ở cả cuộc chiến Iran-Iraq thừa nhận, trong 30 phút ở Khabji, đơn vị của tôi phải hứng chịu hỏa lực trên không nhiều hơn cả 8 năm chiến tranh với Iran. Cuối cùng, toàn bộ 2 sư đoàn Iraq đã bị xóa sổ ngay trên đường hành quân. Tôi nói với tướng Schwarzkopf, biết nói điều này thật khó, nhưng lần này những kẻ này không ra gì. Họ không thể tổ chức hay phối hợp một cuộc tấn công ở cấp trên tiểu đoàn. Tôi ghét phải nói điều đó, vì không muốn khẳng định một cách dứt khoát như vậy. Nhưng lúc đó, tôi tin rằng chúng ta thực sự có thể tiêu diệt họ từng phần một. Khi chiến dịch không kích tiếp tục mở rộng, các mục tiêu trọng yếu của Iraq lần lượt bị đánh phá. Đến đầu tháng 2, Liên quân đã tiến tới phần cuối cùng của danh sách đánh bom. Một trong những mục tiêu đó là một hầm trú ẩn phòng không nằm trong Baghdad. Tình báo cho biết, những đoàn xe quân sự thường đi qua khu vực này trên một con đường đặc biệt, và nơi này thường có lực lượng quân sự xuất hiện. 2 chiếc F-117 được điều đi thực hiện đợt oanh tạc. Sau khi ném bom, người ta mới phát hiện đó thực chất là một hầm trú ẩn công cộng, là nơi duy nhất trong thành phố còn có nước và điện, nên rất nhiều dân thường đã tập trung ở đó. Vụ không kích đã khiến hơn 400 người thiệt mạng, phần lớn là phụ nữ và trẻ em. Sự kiện này gây ra một cuộc khủng hoảng truyền thông lớn. Người dân nhận ra rằng, ngay cả trong một cuộc chiến công nghệ cao, vẫn không thể tránh khỏi những thảm kịch đẫm máu. Tôi gọi cho Jennifer Swartz. Kathleen cũng đã nói về chuyện này. Rồi tôi nói với Norm, rõ ràng chúng ta đã làm điều mà mình nghĩ là đúng, nhưng hóa ra nạn nhân lại là dân thường. Chúng ta phải xem xét danh sách mục tiêu kỹ hơn và phải đánh giá lại những gì mình đang làm. Ở Baghdad, chúng ta chưa chặn được mọi mục tiêu, nhưng tôi đặt ra những câu hỏi như, tại sao chúng ta phải oanh tạc trụ sở Đảng Baath đến lần thứ 8? Có còn ai ở trong trụ sở Đảng Baath nữa không? Tại sao chúng ta lại dùng những quả tên lửa trị giá hàng triệu đô? Đến giữa tháng 2, việc tiếp tục oanh tạc Baghdad đã mất ý nghĩa. Các mục tiêu quan trọng hầu như đã trở thành những đống đổ nát. Từ khi chiến dịch bão táp sa mạc bắt đầu vào ngày 17 tháng 1 năm 1991 đến ngày 23 tháng 2 năm 1991, Liên quân đã thực hiện hơn 100.000 phi vụ tác chiến, tiến hành các cuộc không kích quy mô lớn nhắm vào Iraq và Kuwait. Tổng khối lượng bom thả xuống vượt hơn 88.500 tấn. Dù bị dội bom điên cuồng đến vậy, Saddam vẫn không có ý rút quân khỏi Kuwait. Lúc này, quân đội Mỹ nhận ra rằng chỉ dựa vào sức mạnh trên không thì không thể giành chiến thắng cuối cùng. Để đuổi Saddam ra khỏi Kuwait, cần phải có lực lượng bộ binh tham chiến trên mặt đất. Phải đánh thêm bao nhiêu mục tiêu chiến lược ở Baghdad nữa thì Saddam Hussein mới chịu rút quân khỏi sa mạc. Cuối cùng, nếu muốn giành lại Kuwait và thực hiện nhiệm vụ mà Liên Hợp Quốc giao cho chúng ta, thì phải đưa quân lên mặt đất để chiếm lại. Hơn 500.000 binh sĩ liên quân đã triển khai tới vị trí dự định, sẵn sàng tiêu diệt Saddam hoàn toàn. Ok, đó là toàn bộ nội dung của video lần này. Nếu bạn thích, đừng quên ủng hộ kênh bằng cách bấm like. Nếu đạt trên 30.000 lượt thích, chúng mình sẽ ngay lập tức ra phần 4. Cảm ơn và chúc các bạn một ngày tốt lành.